triển lãm Côn Minh, Vân Nam, Trung Quốc. Hiện tại Hà Bình Ngon đang đứng tại gian hàng của nước bạn Trung Quốc giới thiệu về mô hình tàu cao tốc rất là hiện đại. Và xin giới thiệu với bà con đây là bộ máy phun hút khí sâu phục vụ cho nông nghiệp của các nước phát triển như Trung Quốc và bên Thái Lan cũng đã có rồi. Đây là bộ máy phun hút khí sâu mà chỉ biết đây là một cánh đồng rất là rộng lớn. Ở trong tương lai khoa học công nghệ phát triển và sự giao thương giữa các nước trên thế giới với nhau cũng sẽ khiến cho chúng ta sát lại gần hơn. Thì những kỹ thuật phun hút khí sâu như thế này cho những mô hình trang trại và diện tích lớn thì của Việt Nam chỉ sau khoảng 3 đến 5 năm tới, nếu nhà nước Việt Nam cho nhập những máy bay như này thì Việt Nam chúng ta cũng sẽ bắt đầu có thể mua những sản phẩm như này của các nước tiên tiến phát triển về chúng ta có thể sử dụng phun cho đồng ruộng hoặc là vườn cây ăn trái của chúng ta. Thì những cái này như Hà Bình Ngon đi nhiều thì biết rất là rõ rồi, nhưng mà làm những video này về để cho bà con nông dân ở Việt Nam có thể tự tin để sau này chúng ta có thể áp dụng khoa học kỹ thuật tiên tiến của các nước phát triển đưa vào sản xuất trong nông nghiệp.